Chào mừng các bạn quay trở lại với Khoa học và khám phá. Khi phân tích dữ liệu từ máy gia tốc hạt lớn, tại Viện Nghiên cứu Hạt nhân châu Âu CERN, các nhà vật lý thuộc Đại học Oxford, Anh, vừa phát hiện một loại hạt hạ nguyên tử, có thể chuyển đổi trạng thái giữa hạt vật chất và hạt phản vật chất. Phát hiện này cho thấy, sự khác biệt rất nhỏ về khối lượng không thể hiểu được giữa hai hạt, có thể đã cứu vũ trụ khỏi bị hủy diệt ngay sau khi nó bắt đầu được hình thành. Phản vật chất là người anh em sinh đôi ma quái của vật chất bình thường, nhưng nó giống vật chất một cách đáng ngạc nhiên. Trên thực tế, điểm khác biệt thực sự duy nhất là phản vật chất mang điện tích ngược với điện tích của vật chất. Điều đó có nghĩa là nếu một hạt vật chất và một hạt phản vật chất tiếp xúc với nhau, chúng sẽ hủy diệt lẫn nhau và tạo ra một vụ nổ phát sinh năng lượng. Càng phức tạp và khó hiểu hơn khi biết rằng một số hạt, chẳng hạn như hạt photon, thực sự lại là phản hạt của chính chúng. Những loại hạt khác thậm chí còn được coi là tồn tại như một hỗn hợp kỳ lạ của cả hai trạng thái cùng một lúc, do có sự chồng chất lượng tử ngẫu nhiên, được minh họa một cách nổi tiếng nhất qua thí nghiệm về suy nghĩ của con mèo của Schrödinger, một thí nghiệm tưởng tượng, đôi khi được gọi là nghịch lý do nhà vật lý học người Ireland gốc Áo, Erwin Schrödinger nghĩ ra vào năm 1935. Khi tranh luận với nhà vật lý học vĩ đại Albert Einstein về cách hiểu Copenhagen trong cơ học lượng tử. Điều đó có nghĩa là những hạt này thực sự dao động giữa vật chất và phản vật chất. Và như vậy cho đến nay, các nhà khoa học đã phát hiện thêm một loại hạt nhân mới, có thể chuyển đổi từ vật chất thành phản vật chất và ngược lại. Và các nhà khoa học gọi hạt này là hạt meson quyến rũ, meson. Loại hạt hạ nguyên tử này thường được tạo thành từ một hạt quark quyến rũ quark và một hạt phản vật chất lên, antiquark, trong khi phản vật chất tương đương của nó bao gồm một hạt phản quark quyến rũ, antiquark và một hạt quark lên, quark. Thông thường những trạng thái đó được duy trì riêng biệt, nhưng nghiên cứu mới cho thấy các hạt meson quyến rũ có thể chuyển đổi một cách tự nhiên giữa hai trạng thái này. Mấu chốt của bí mật này chính là ở chỗ khối lượng hơi khác nhau của loại hạt meson quyến rũ khi ở hai trạng thái đối nghịch nhau, tức vật chất và phản vật chất. Và chúng ta cần hiểu rằng hơi khác nhau ở đây là mức cực nhỏ. Phép đo cực kỳ chính xác này được thu thập từ dữ liệu thu được trong lần chạy thứ hai của máy gia tốc hạt lớn, được thực hiện bởi các nhà vật lý của Đại học Oxford. Các hạt meson quyến rũ được tạo ra tại máy gia tốc hạt lớn khi cho các hạt proton va chạm với nhau, và thông thường các hạt này chỉ di chuyển được vài mm trước khi bị phân rã thành các hạt khác. Bằng cách so sánh, các hạt meson quyến rũ có xu hướng di chuyển xa hơn so với những hạt phân rã sớm hơn. Nhóm các nhà nghiên cứu đã xác định được sự khác biệt về khối lượng là yếu tố chính dẫn đến việc một hạt meson quyến rũ, meson, có biến thành một hạt phản meson quyến rũ, anti-meson hay không. Phát hiện này có thể giải thích về bí ẩn lớn của vũ trụ. Theo mô hình chuẩn của vật lý hạt nhân, vụ nổ lớn Big Bang sinh ra vũ trụ cách đây khoảng 13,8 tỷ năm, lẽ ra phải tạo ra vật chất và phản vật chất với lượng ngang bằng nhau, và theo thời gian, tất cả sẽ va chạm và triệt tiêu lẫn nhau, khiến vũ trụ trở thành một nơi trống rỗng. Rõ ràng là điều đó đã không xảy ra, và bằng cách nào đó, vật chất đã chiếm ưu thế, nhưng điều gì đã gây ra sự mất cân bằng như vậy? Từ khám phá mới nói trên, người ta nêu ra giả thiết rằng các hạt như hạt meson quyến rũ, meson, chuyển từ trạng thái phản vật chất sang trạng thái vật chất thường xuyên hơn là chúng chuyển từ vật chất thành phản vật chất. Việc nghiên cứu xem điều đó có đúng hay không, và nếu có, thì tại sao, có thể là manh mối chính mở ra một trong những bí ẩn lớn nhất của khoa học, đó chính là sự tồn tại của vũ trụ. Tạo ra nhiệt độ cao gấp 250.000 lần nhiệt độ ở trung tâm mặt trời. Các nhà vật lý thuộc Brookhaven National Laboratory, Mỹ, đã được đưa vào sách kỷ lục Guinness vì trong loạt thí nghiệm về sự va chạm của các ion vàng trong máy gia tốc RHIC, họ đã thu được một vật chất tồn tại ở một nhiệt độ cao không thể tưởng tượng nổi, khoảng 4.000 tỷ độ, nghĩa là cao gấp 250.000 lần nhiệt độ ở trung tâm mặt trời. Tập đoàn Guinness World Records đã chính thức công nhận thành công này của Brookhaven trong mục tạo ra được nhiệt độ cao nhất trong máy gia tốc các ion nặng tương đối tính, Relativistic Heavy Ion Collider, viết tắt RHIC. Các nhà vật lý đã cho phóng ra chùm hạt nhân các nguyên tử vàng đạt tốc độ gần bằng tốc độ của ánh sáng nhằm thu được các hạt quark gluon, mà theo các nhà vật lý, chúng tràn ngập vũ trụ trong những micro giây đầu tiên sau khi xuất hiện vào 13,8 tỷ năm trước đây.
Ở trạng thái bình thường, quark bị giam trong các proton và neutron. Khi các ion nặng va chạm với nhau, nhiệt độ sẽ tăng cao đến nỗi các proton và neutron bị chảy ra, tạo ra dòng plasma quark gluon. Trên cơ sở này, các nhà khoa học kết luận được rằng vật chất quark gluon gần giống như một chất lỏng lý tưởng. Những thí nghiệm để tạo ra vật chất quark gluon được tiến hành trên cả những trung tâm nghiên cứu hạt nhân khác, đặc biệt trên máy gia tốc lớn LHC của CERN đặt tại biên giới Pháp và Thụy Sĩ. Các nhà vật lý ở đây đã cho những ion chỉ va chạm với nhau và theo dõi kết quả va chạm nhờ detector chuyên dụng ALICE. Mật độ năng lượng mà LHC đạt được cao hơn RHIC đến 3 lần. Điều này có nghĩa là nhiệt độ tại LHC ở thời điểm đó còn lớn hơn nhiệt độ tại RHIC là 30%. Tuy nhiên, các nhà khoa học tại CERN chưa cho công bố chính thức những kết quả đo nhiệt độ của họ, nên trong sách kỷ lục Guinness chỉ thừa nhận thành công của RHIC. Cũng mới đây, các nhà nghiên cứu từ Đại học Copenhagen đã tạo ra chất lỏng hoàn hảo trong vũ trụ sơ khai. Các chuyên gia từ Đại học Copenhagen của Đan Mạch đã sử dụng máy gia tốc hạt lớn LHC để khiến các hạt chỉ va đập với nhau với tốc độ bằng 99,999991% tốc độ ánh sáng. Cuối cùng tạo ra một thứ giống với vật chất đầu tiên tồn tại cách đây 13,8 tỷ năm. Nó là plasma quark gluon, một chất lỏng hoàn hảo, hầu như không có độ nhớt và chảy tốt hơn bất kỳ thứ gì từng được biết đến. Nó là nền tảng cơ bản của vạn vật. Trong những khoảnh khắc đầu tiên sau sự kiện Big Bang, các hạt quark và gluon liên kết với nhau, tạo ra plasma quark gluon, và khi vũ trụ nguội đi, chúng hình thành các hạt hạng nguyên tử, được gọi là hadron, một số trong đó cuối cùng trở thành proton và neutron. Trong thí nghiệm, toàn bộ sự kiện trên chỉ kéo dài trong 1/1000 giây, nhưng bằng cách sử dụng trình mô phỏng máy tính và các công cụ thu thập dữ liệu, nhóm nghiên cứu có thể xác định điều gì đã xảy ra giữa thời điểm các hạt chỉ va chạm. Khoảnh khắc plasma ngưng tụ thành các hạt hadron tiết lộ vũ trụ của chúng ta thực sự trông như thế nào ngay sau khi ra đời. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thấy video này hay, đừng quên like và đăng ký để nhận những video mới nhất từ khoa học và khám phá nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.